Hello anh em. Hôm nay, Maximon sẽ cho anh em xem một trong những trận chiến thảm khốc và dữ dội nhất lịch sử Azeroth. Nghe thôi là thấy nóng người rồi phải không nào? Mình nhắc lại một chút cho những anh em có yêu cầu về việc làm riêng từng nhân vật trong Warcraft. Hiện Maximon đang làm song song series Hearthstone để đào sâu hơn từng nhân vật theo ý anh em. Vậy nên, ai có yêu cầu nhân vật nào thì hãy tham gia group hoặc comment bên dưới nhé. Không để anh em chờ lâu nữa, hãy bật phụ đề lên và cùng Maximon bắt đầu nào. 6.000 năm trước sự kiện cánh cổng bóng tối, khi sự chia cắt lục địa xé nát Azeroth, sức tàn phá của nó ảnh hưởng tới cả những Oggoth đang bị giam cầm và làm suy yếu những nhà tù cho các vị thần tạo ra. Sự kiện này cũng khiến cho sức mạnh đen tối của các Oggoth rò rỉ từ những kẽ nứt và dần dần xâm thực bề mặt thế giới. Tại Northrend, nơi Yogg-Saron bị giam cầm là chịu tác động nặng nhất. Một trong những ảnh hưởng tiêu cực rõ rệt nhất là sự xuất hiện của một loại khoáng vật mới được gọi là Saronite. Tộc Tuska ở xứ này gọi thứ đó là máu đen của Yogg-Saron. Họ khuyên mọi người không nên lại gần chúng, vì chúng có thể đầu độc tâm trí những ai lỡ tiếp xúc, khiến cho họ trở nên hung hãn và mất kiểm soát. Tuy nhiên, Saronite dần dần lan rộng khắp bề mặt vùng đất và hủy hoại sự sống của các loài động thực vật bản địa. Khi biết về những khoáng vật này, một nhóm nhỏ các druid thuộc hội Cenarion quyết định ngăn chặn nó. Họ suy luận rằng nếu nguồn năng lượng có khả năng ban phát sự sống của cây thế giới có thể chữa lành đất đai xung quanh đỉnh Hyjal, vậy một cây thế giới khác cũng có thể làm điều tương tự cho Northrend. Lúc này, sau khi Malfurion và nhiều druid khác chìm vào giấc mộng lục bảo để bảo vệ thế giới tự nhiên, Benro Starkhem đã trở thành lãnh đạo của những druid còn tỉnh táo tại Azeroth. Ông đồng tình với ý tưởng trồng thêm cây thế giới để ngăn chặn sự lan ra của Saronite. Tuy nhiên, một số tu sĩ khuyên ông nên thỉnh cầu sự hướng dẫn từ các thần long đại diện thông thái. Nhờ vào sự hiểu biết và ban phước của họ đã giúp cho Norrasil phát triển lớn mạnh và đầy quyền năng. Không có họ, việc trồng thêm một cây lớn khác có thể sẽ đem lại hậu quả khó lường trước được. Nhưng Starkhem tin rằng không còn thời gian để chờ đợi nữa. Saronite đã lan rộng khắp Northrend, thậm chí còn xâm thực những nơi khác của thế giới. Thay vì tốn thời gian vào những cuộc tranh luận bất tận, Starkhem bắt đầu hành động mà không thèm hỏi ý kiến các thần long hay hội đồng Cenarion. Benro và những bề tôi thân cận nhất bí mật chặt 6 cành cây của Nordrassil. Với những nhánh cây này, họ trồng 5 trong số chúng xuống các vùng Ashenvale, Crystal Song, Veralas và 2 nơi ở phía đông về sau được gọi là Dustwood và Hinterland. Những cành cây đó nhanh chóng bám rễ và trở thành những cái cây mới. Chúng liên kết với nhau, truyền sức mạnh của con mộng lục bảo vào thế giới thật, củng cố cho cuộc sống tự nhiên xung quanh và tẩy sạch những mâu quặng Saronite. Rất phấn khởi trước thành công này, các druid trồng nhánh cây cuối cùng và cũng là nhánh lớn nhất xuống vùng núi Risley tại Northrend, ngay phía trên bãi Saronite lớn nhất. Cây thế giới này phát triển với tốc độ đáng ngạc nhiên và có tác dụng gần như ngay tức thì. Sự lan tỏa của Saronite bị ngừng lại và thiên nhiên hoang dã lại tái sinh. Cây thần thứ 6 này được đặt tên là Andrasil, nghĩa là vương miện của tuyết. Malfurion và hội đồng Cenarion rất tức giận khi biết được rằng những cành cây đó được trồng mà không có sự chấp thuận của họ. Tuy nhiên, họ cũng đồng ý rằng kế hoạch đó có vẻ đã có tác dụng. Dù sao thì Fenrir cũng chỉ muốn tốt cho thế giới. Trong vài thập kỷ, anh Rassil một cao vút tại Northrend và mọi thứ có vẻ ổn, nhưng rồi mọi việc dần thay đổi theo chiều hướng xấu đi. Nhiều trận chiến đẫm máu xảy ra giữa các Thauka và các Dryad tại xứ Northrend. Hai chủng tộc này thường được biết là ưa chuộng hòa bình, vậy nên cuộc chiến xảy ra vô cùng bất ngờ và cực kỳ tồi tệ. Chẳng là sự tàn bạo và man rợ không tốt nên lời. Tin tức dần lây đến tai các druid. Hội Cenarion liền cử một đội viễn chinh để điều tra ngọn nguồn của xung đột đó. Nhưng thứ mà các druid khám phá ra khiến họ lạnh cả xương sống. Rễ của Andrassil đâm quá sâu vào lòng đất, đến mức chúng chạm vào nhà tù ngầm của Yogg-Saron. Tên cổ thần đã truyền nguồn năng lượng đen tối vào cây thần. Vậy là tất cả sinh vật sống xung quanh đó đang từ từ phát điên. Hội Cenarion hiểu rằng do không được có thần long ban phước, cây Andrassil rất dễ bị tha hóa. E rằng lúc này họ cũng không có cách nào để bảo vệ cây thế giới ấy. Hội đồng Cenarion tuyệt vọng đưa ra quyết định cuối cùng, đó là phá hủy Andrassil. Với trái tim nặng chịu nỗi đau theo từng nhát rìu bổ xuống, họ đốn ngã cái cây khổng lồ. Nó đổ xuống mặt bằng xứ Northrend và tạo ra một tiếng nổ lớn vang tới tận những cánh rừng vô thực trong cõi mộng lục bảo. Từ đó về sau, các druid gọi cái thế giới bị đốn ngã này là Vordrassil, nghĩa là vương miện vỡ. Mặc dù tiêu hủy Andrassil là một hành động đau lòng, hội đồng Cenarion rất mừng vì đã ngăn chặn được sự bành trướng của Saronite. Nhưng các tu sĩ không hề biết
có một mối hiểm họa còn nguy hiểm hơn đã bám rễ vào cõi mộng lục bảo. Suốt thời gian qua, các Druid không hề biết rằng lũ Orgoth khác cũng lợi dụng những cây thân được trồng bởi Fenrir Starkheim như những cánh cửa. Chúng gieo rắc như hạt giống ồ ế và phân tán nó khắp xứ sở của Ysera. Khi thời cơ chín mùi, những hạt giống đó sẽ xâm thực thế giới ảo mộng này. Đây chính là sự kiện đánh dấu cho sự khai sinh của một thứ, rồi sẽ được gọi là ác mộng lục bảo. 975 năm trước sự kiện cánh cổng bóng tối, kể từ sau cuộc chiến với đế chế Troll, hậu duệ của loài kia vẫn sống ẩn dật trong những vương quốc ngầm dưới lòng đất của chúng. Chỉ còn là bọ ngựa ở Pandaria vẫn còn được xem là mối đe dọa thường trực. Gần như tất cả các chủng tộc ở Azeroth đều quên đi sự nguy hiểm tiềm tàng của lũ côn trùng dưới lòng đất này. Một trong những hang ổ lớn nhất thuộc về loài Kirachi là pháo đài cổ Ankirai. Pháo đài khổng lồ này vốn được các vị thần xây dựng để giam cầm cổ thần Cthulhu. Vậy mà lũ côn trùng đã chiếm giữ những hành lang làm từ sa thạch lạnh lẽo của Ankirai làm chỗ ngủ đông cho mình. Chỉ có một ít sinh vật sống còn cư ngụ gần Ankirai. Một phần là vì sự khắc nghiệt của hoang mạc rộng lớn Silithus trải dài xung quanh những tòa tháp chọc chơi của pháo đài. Người Naelf vốn chẳng hề biết tới Ankirai. Mãi cho tới khi đại tu sĩ Fenrir Starkheim khởi xướng ý tưởng tái sinh cho vùng đất Silithus. Và trong số các ân cư viên sang giá, ông quyết định giao trọng trách cho Faustin Starkheim cùng một nhóm tu sĩ đáng tin cậy nhất thực hiện nhiệm vụ vinh quang này. Người bạn đời của Fenrir đã chết trong khi sinh đứa con trai của họ là Faustin. Vì thế, Fenrir rất thương yêu và thân thiết với con trai mình. Nhóm tu sĩ lấy bước chân mệt mỏi băng qua những đụng cát khô cháy. Họ tìm kiếm những nguồn nước ngầm bị ẩn giấu, với hy vọng nó có thể giúp họ biến hoang mạc này thành một khu rừng tươi tốt. Cuối cùng, Faustin và đồng đội đi ngang qua Ankirai. Mặc dù một số tu sĩ đã cảnh báo về những nguy hiểm tiềm tàng bên trong tòa thành, chàng tu sĩ trẻ Faustin vẫn tiến tới. Sự hiện diện của anh trong những căn phòng lạnh lẽo chết chóc đã vô tình đánh thức lũ Kirachi đang ngủ đông. Từ nhà tù bên dưới Ankirai, Cthulhu cũng nhận thấy sự thức tỉnh của lũ Tây Sai. Tính Orgoth khiến cho bầy côn trùng trở nên điên cuồng tàn sát khắp nơi. Những kẻ cao cấp nhất trong xã hội Kirachi bắt đầu kiểm soát đám Tây Sai cấp thấp được gọi là Silithid. Bầy côn trùng hung tợn này có nhiều hình dạng cơ thể, và tất cả đều nghe theo ý chí của những chúa tể Kirachi. Việc khám phá ra bầy Kirachi khiến nhân Faustin vô cùng sửng sốt. Trong khi rút lui khỏi Ankirai, họ lập nên một tiền đồn nhỏ ở Silithus để canh chừng chúng. Trước mắt họ, pháo đài dần bị phủ kín bởi số lượng khổng lồ của bè lũ côn trùng khát máu kia. Rồi không hề báo trước, một đội quân côn trùng tràn ra từ những đường hầm bên dưới Ankirai. Dẫn đầu đội quân là các Kirachi. Chúng chỉ điểm cho lũ Tây Sai Silithid phủ kín sa mạc xung quanh và lan ra những khu vực lân cận. Lúc này, Faustin buộc phải kêu gọi sự trợ giúp từ cha mình. Fenrir liền tập hợp một đội quân hùng mạnh gồm các Druid, hộ vệ quân, nữ tử tế và các thần rần để xử lý mối đe dọa mới này. Vậy là tại vùng hoang mạc Silithus phía nam Kalimdor, người Naelf giao chiến với quân đoàn Kirachi suốt một thời gian dài. Đã có lúc họ đánh đuổi được bầy Kirachi lui về những đụng cát Silithus, nhưng rồi bầy côn trùng lại phản công và lấy lại thế thượng phong. Cát chảy từ chỗ này rồi sang chỗ khác, giống như diễn biến của cuộc chiến. Thế trận giằng co cứ tiếp tục như thế suốt nhiều tháng ròng. Để lại phía sau là vô số xác chết tàn tạ của cả loài tiên và lũ côn trùng. Như vậy là The War of Shifting Sand, cuộc chiến cát chảy, bắt đầu. Fenrir và những người đồng đội xây dựng nhiều tiền đồn khắp miền nam Kalimdor khi họ chỉ huy cuộc chiến. Từ những cứ điểm đó, họ kiên trì tiếp tục chiến đấu chống lại bầy Kirachi. Cuối cùng, công sức chiến đấu ngày đêm không mệt mỏi của các tu sĩ và đồng minh đã thành công đẩy lui bầy Kirachi về trung tâm Silithus. Nhưng họ không thể ngờ rằng đây là một đòn hồi mã thương thâm độc của lũ côn trùng kia. Kết quả là Faustin bị bắt và bị xé xác ngay trước mắt người cha già Fenrir. Cái chết của Faustin đã vắt kiệt mọi sức lực của vị đại tu sĩ. Tâm hồn ông như vụn vỡ, khiến cho đội quân Naelf cũng trở nên lung lạc. Lũ Kirachi lập tức chớp thời cơ và chiếm lấy Silithus một lần nữa. Sau đó, chúng tiến quân tới khu hoang mạc phía đông Tanaris. Chúng hăng hái tới nỗi tấn công luôn nơi ở của loài rồng vàng là Cavern of Time. Động thời gian, đòn tấn công đầy cao ngạo và vô cùng bố đời này của lũ Kirachi đã thôi thúc loài rồng vàng hành động. Dưới sự chỉ huy của rồng vàng Anachronos, họ kêu gọi sự giúp đỡ của các anh chị em rồng đỏ, lục và lam kéo quân đi đánh hội đồng. Thế là những con rồng hùng mạnh tham gia cùng quân Naelf để lưu quân Kirachi về phía sau tường thành Ankirai. Tuy nhiên, dù cho loài rồng hùng mạnh có tham gia cuộc chiến,
lũ Kirachi này vẫn quá đông để có thể bị tiêu diệt hoàn toàn. Fenro sợ rằng cuộc chiến này sẽ không bao giờ kết thúc. Hàng ngàn chiến binh Nael đã ngã xuống dưới móng vuốt của bầy côn trùng, và ông ghét phải hy sinh thêm bất cứ người nào nữa. Cuối cùng, ông cùng loài rồng thông thái nghĩ ra một cách để chấm dứt cuộc chiến. Họ sẽ giam cầm bầy côn trùng vào bên trong Ankirai. Tiên tộc và Long tộc tập trung trước Ankirai để tiến hành một cuộc tấn công tổng lực. Fenro tập hợp các tu sĩ và tập trung sức mạnh của họ lại, cùng với Anachronos, loài tiên triệu hồi một chướng ngại vật để đóng kín Ankirai. Bên ngoài pháo đài bị nguyền rủa, mặt đất khô cằn và nứt ra. Một bức tường ma thuật bằng đá và những gốc cây khổng lồ liền xuất hiện. Bức tường bỏ hung không thể xuyên thủng này mọc cao phúc phía trên vùng đất hoang, phong bế hoàn toàn bầy Kirachi ở bên trong mãi mãi. Cuối cùng, Anachronos tạo nên hai cổ vật là chiếc còng bỏ hung và quyền trượng cát chảy. Ông rồng trao quyền trượng cho Fenro. Khi cần phải bước vào Ankirai, ông có thể sử dụng cổ vật này để mở bức tường bỏ hung. Nhưng Fenro chẳng hề cảm thấy chút khuây khỏa nào sau khi chấm dứt được mối đe dọa Kirachi, bởi vì cái chết của Volston vẫn còn đeo bám và ám ảnh trái tim ông. Trong cơn tức giận, ông đập tan cái quyền trượng cát chảy, nhưng mảnh vỡ của nó sẽ bị thất lạc trong cả ngàn năm tiếp theo. Đến thời điểm khi đệ tam chiến tranh kết thúc, hậu quả từ cuộc chiến với binh đoàn rực lửa đây là thiệt hại khủng khiếp cho người Nael. Nếu anh em vẫn còn nhớ, tộc Dạ Tiên đã hy sinh cái thế giới Nordrassil, thứ đã bảo vệ họ suốt hàng nghìn năm qua, để đòi lấy chiến thắng trước quân đoàn. Người Dạ Tiên giờ đây sẽ phải chịu bệnh tật và già yếu. Sự hư hại của Nordrassil cũng khiến các tu sĩ gặp khó khăn trong việc bước vào cõi mộng lục bảo thần bí. Lúc này, vẫn là đại tu sĩ Fenrir Starkhem đưa ra một giải pháp. Anh em thử đoán xem. Dĩ nhiên là ông ta đề xuất trong một cây thế giới mới, một cái cây có thể phục hồi được sự bất tử của người Dạ Tiên. Mặc dù ông từng có một pha chơi ngu để đời khi trồng cây Andrassil. Ông nói rằng mình đã học được rất nhiều từ sai lầm đó. Quan trọng hơn, ông ta cảm thấy loài Dạ Tiên không còn sự lựa chọn nào khác ngoài hành động. Dĩ nhiên, Malfurion Stormray gạt bỏ kế hoạch này. Tuy ông biết Fenrir rất yêu dân tộc mình, thậm chí ông dám liều lĩnh đưa ra sáng kiến này dù cho ông ta từng thất bại, chỉ bởi vì họ không còn cách nào khác. Nhưng Malfurion là một kiểm lâm gương mẫu yêu thiên nhiên. Ông vẫn đau lòng khi nhớ lại cảnh tượng họ phải chặt cây Andrassil trong nước mắt. Gốc cây của nó vẫn còn đó, như một lời nhắc nhở lạnh lùng về việc mạo hiểm trồng cây khi chưa có sự đồng ý của các thần long đại diện. Fenrir lập tức nổi giận. Trong mắt ông ta, Malfurion đã hèn nhát từ chối phương án duy nhất để đảm bảo tương lai cho dân tộc. Thực ra, trong thâm tâm ông ta còn nuôi một tia hy vọng rằng cây thế giới có thể hồi sinh người con trai quá cố của ông. Và Malfurion chính là chướng ngại vật dẫm đạp lên giấc mơ ấy. Vào một đêm, khi Malfurion đang ngủ trong hang của mình, Fenrir Starkhem đã phục kích và khiến cho vị đại tu sĩ rơi vào hôn mê sâu. Tuy vô cùng khó xử, nhưng ông buộc phải nhốt linh hồn Malfurion vào sâu trong cõi mộng lục bảo. Vì Malfurion không tỉnh dậy, các tu sĩ khác phải tìm kiếm linh hồn ông trong cõi mộng, nhưng họ không thể tìm ra. Ban đầu, điều đó cũng không quá nghiêm trọng. Malfurion từng ngủ hàng ngàn năm trong cõi mộng lục bảo trước đây. Bên cạnh đó, những tổn thương giữa hai thế giới sau đệ tam chiến tranh cũng cần rất nhiều thời gian để sửa chữa. Thật chẳng có gì lạ nếu ông đã quá chú tâm vào công việc quan trọng này. Với sự vắng mặt của Malfurion, Fenrir trở thành người kiểm soát hội đồng Cenarion và đưa họ tới vùng bờ biển Taxor để bàn kế hoạch trồng một cây thế giới mới. Các tu sĩ đặt tên cho nó là Terrasil, nghĩa là vương miện của mặt đất. Nó vươn cao đến giữa đại dương. Những cành cây của nó lớn tới nỗi bao phủ cả một hòn đảo. Fenrir đã thực sự học được từ sai lầm của mình sau sự kiện Fordrassil. Cây thế giới này thật hùng mạnh, rực rỡ và dường như không bị tha hóa. Lòng tràn trề hy vọng. Người Nael thành lập một thành phố tên là Danasus trên những cành cây khổng lồ của cây thế giới. Tuy nhiên, cái thay là núi đè. Terrasil rồi sẽ bị tha hóa theo cách này hoặc cách khác, chỉ là sớm hay muộn mà thôi. Không có sự ban phước của các thần long đại diện, Terrasil bắt đầu chịu sự ảnh hưởng đen tối từ ác mộng lục bảo. Từ sâu trong cõi mộng, ác mộng vươn ra và rò rỉ vào sâu trong Terrasil. Sự tha hóa của Terrasil dĩ nhiên phần lớn là do Fenrir Starkhem. Đây là việc không thể chối cãi. Nhưng suy nghĩ của ông ta vốn đã bị bóp méo từ trước và những thế lực hắc ám. Ông đã rơi vào tầm ảnh hưởng của Savius. Anh em nào quên mất gã này là ai thì trong cổ quân đại chiến, Savius là cố vấn đáng tin cậy của nữ hoàng Asara cho đến khi Malfurion Stormray hạ gục hắn. Giống nhiều kẻ khác trong vòng nội các của Asara, giờ đây hắn tuân theo ý chí của các Ogoth. Savius hiện giờ được gọi là chúa tể ác mộng.
Hắn lên kế hoạch để lan rộng ác mộng ra khắp nơi, thậm chí là vượt qua biên giới của cõi mộng lục bảo. Hắn đã chiêu mộ được Fenrir về phe mình bằng cách lợi dụng nỗi đau mất con của vị đại tu sĩ tội nghiệp. Gã chúa tể ác mộng lừa ông rằng người con quá cố Vorsten Stackhem của ông ta vẫn còn sống. Cepheus sử dụng một thân xác giả của Vorsten để nói chuyện với Fenrir. Dù cho ông từng thông thái ra sao, đứng trước tình cảnh này, bất cứ người cha nào cũng nguyện mù quáng. Vậy là ông nghe lời con trai mình tìm cách chồng và đầu độc theo Rassiel bằng ác mộng. Sự ảnh hưởng của Cepheus dần khiến cho Fenrir phát điên. Ông ta cố gắng che giấu sự tha hóa tại lan khắp Therasil khỏi các Naelf còn lại. Nhưng sự hiện diện của ác mộng lục bảo dần tác động tới cả thế giới thật trên khắp Azeroth. Nó hiện rõ ở tất cả những vị trí quan trọng trên thế giới. Dù cho rất ít người có thể nhận ra nguồn gốc của sự xâm thực này, sự lan rộng của ác mộng lục bảo mới chỉ là một dấu hiệu thông báo cho việc lưu cổ thần đang tái xuất, cũng như đó chỉ là một phần nhỏ sức mạnh của chúng. Nếu chúng có thể được giải phóng ra khỏi nhà tù của mình, thì anh em hãy nghĩ xem hậu quả sẽ như thế nào. Trong khi đại tộc và liên minh này chiến đấu để bảo vệ lãnh thổ, gã pháp sư Ogre hai đầu Cho'Gor và giáo phái Twilight Hammer của hắn âm thầm hoạt động để mang đến thời khắc hỗn mang, sự kết thúc của thế giới này. Cho'Gor là một Ogre gian xảo. Hắn học cách sử dụng ma thuật Warlock từ Gul'dan và lập ra giáo phái Twilight Hammer để tôn thờ sức mạnh của The Boy. Sau cái chết của Gul'dan ở quần đảo đổ nát, Cho'Gor và những thành viên của giáo phái đã nghe theo lời thì thầm của Urgot tiến về phía nam Kalimdor. Hành trình này đem chúng tới sa mạc Silithus, nơi tọa lạc của thành phố Ankirai cổ xưa. Gã pháp sư Ogre biết rằng cổ thần Cthulhu đang bị giam giữ bên trong đó, nhưng hắn không có cách nào tiếp cận. Có một hàng rào bùa chú gọi là bức tường bò hung đứng chắn giữa hắn và tên chủ nhân. Không ai có thể vượt qua bức tường đó. Dù cho có bay lên trên, thậm chí là đào xuyên qua lòng đất cũng không thể. Nhưng Cho'Gor là một kẻ quỷ quyệt. Hắn nghĩ rằng mình không cần phải vượt qua nó. Bên ngoài bức tường, hắn và đám cuồng tín thực hiện một nghi thức vĩ đại. Ma thuật của chúng xuyên qua hàng rào, chen vào từng phòng giam nơi Cthulhu bị xích mõm. Luồng sức mạnh này giúp đập tan xiềng xích của tên cổ thần, nhưng cái giá phải trả cho sự giải phóng của Cthulhu cũng không hề nhỏ. Nguồn năng lượng được giải phóng từ nghi thức đã giết hầu hết đám cuồng tín tham gia. Một số ít còn sống thì bị liệt, không còn nói được nữa, hoặc thậm chí còn tệ hơn vậy. Vậy mà Cho'Gor lạnh lùng bỏ rơi đám tùy tùng này trong sa mạc. Những con tốt không còn giá trị lợi dụng thì đối với hắn chẳng khác gì đồ bỏ đi. Một khi Cthulhu đã tự do khỏi xiềng xích, Cho'Gor liền rời đi. Vẫn còn những cổ thần khác đang bị giam cầm dưới lòng đất của Azeroth. Tên pháp sư Ogre cần phải giải thoát tất cả bằng mọi giá. Theo lệnh của Cthulhu, Cho'Gor còn bắt đầu tuyển mộ thêm thành viên mới cho tà giáo Twilight Hammer, dù là tự nguyện hay ép buộc. Đám cuồng tín này sẽ bí mật tỏa ra khắp mọi ngóc ngách của Azeroth như lũ sâu bò. Chúng sẽ đột nhập vào mọi thành phố, phường hội và phe phái như một bệnh dịch vô hình. Mọi thứ sẽ được chuẩn bị sẵn sàng cho tới khi thời khắc đến. Lũ cổ thần sẽ kêu gọi bọn mất trí này nổi dậy và đem lại thời khắc hỗn mang. Nhưng đó là chuyện của sau này. Còn hiện giờ, Cthulhu đã chuẩn bị cho hành động của mình. Hàng ngàn Kirachi và Silithid đang ngủ đông tại Ankirai và bên dưới lớp cát của Silithus. Cả hai chủng tộc đều là tàn dư của đế chế đen, là những tay sai trung thành được tạo ra từ máu của lũ cổ thần. Cthulhu đánh thức lũ côn trùng dậy và tập hợp chúng để chuẩn bị cho chiến tranh. Sự bất ổn tại Ankirai lập tức được chú ý. Các tiền đồn tu sĩ tại Silithus bị tấn công bởi hàng đàn Silithid và Kirachi. Những tiếng kêu cứu tuyệt vọng của họ vang đến tai cả đại tộc và liên minh. Cả hai phe liền cử rất nhiều người để giúp họ bảo vệ vùng đất. Dần dần, sự thật về cuộc tấn công của bầy côn trùng được phát giác bởi loài rồng vàng. Anachronos, một con rồng từng chiến đấu với loài Kirachi nhiều thế kỷ trước, cảm nhận được rằng Cthulhu đã thức giấc. Quá rõ ràng, chỉ có tên cổ thần này mới có thể phát động một cuộc chiến tổng lực chống lại toàn thể Azeroth. Nhưng đây mới chỉ là một phần nhỏ tiềm năng của Cthulhu. Tên Urgot đã bị giam cầm quá lâu. Hắn cần thời gian để hồi phục toàn bộ sức mạnh. Nếu việc đó xảy ra, Anachronos sợ rằng không có đội quân nào trên thế giới này có thể ngăn chặn thực thể đó. Lúc này thì vua Varian còn đang mất tích. Thống chiến Thron và quan nhiếp chính Bolvar Foraren nhanh chóng có một hiệp định chung. Cả hai phe sẽ kết hợp sức mạnh để chống lại mối đe dọa từ Cthulhu. Varrock Sulfan, một chiến binh orc dày dạn kinh nghiệm, sẽ chỉ huy chiến dịch. Cùng với nhau, những người hùng của Azeroth hợp sức chống lại hàng đàn Kirachi và Silithid. Nhưng số lượng bầy côn trùng này dường như bất tận. Nếu cứ tiếp tục thế này, chúng sẽ chiến thắng trong một cuộc chiến tiêu hao. Hy vọng chiến thắng duy nhất là tấn công thẳng vào trung tâm Ankirai và trực tiếp thách thức tên Urgot. Không ai biết liệu họ có khả năng đánh bại được Cthulhu hay không. Nhưng bây giờ mà không đánh
thì không lẽ kéo quân đi về chờ chết. Tuy nhiên, bức tường bảo hung bao quanh Ankirai là bất khả xâm phạm. Thứ duy nhất có khả năng mở nó ra thì đã bị phá hủy. Nhưng mảnh vỡ của cái quyền trượng đang phân tán rải rác khắp thế giới. Các dũng sĩ của Azeroth chỉ còn cách lùng sục khắp các lục địa để thu thập từng mảnh vỡ một cho tới khi nó hoàn chỉnh. Sau khi động viên sĩ khí toàn quân một lần cuối cùng, Varrock Sulfan tiến quân tới cổng thành Ankirai và ra lệnh sử dụng quyền trượng. Courage will fail. Your heart will explode. A symphony of terror is about to begin. Get inside, quickly! The time of our retribution is at hand. Azeroth will burn. I sentence you to death. Cổng thành bật mở, như đập nước bị vỡ. Hàng đàn Kirachi đóng vô tận tràn ra tấn công đội quân Azeroth. Mặc dù đã chuẩn bị sẵn tinh thần, vô số anh hùng cũng ngã xuống trước bầy côn trùng vào ngày hôm đó. Tuy nhiên, hàng ngũ của họ không hề lung lay hay tan vỡ. Đợt sóng côn trùng qua đi, quân chủ lực của Cthulhu đã bị chặn đứng. Lúc này, con đường đi vào Ankirai cuối cùng đã rộng mở, và Rock không để lãng phí thêm thời gian. Ông quyết không cho tên cổ thần lấy lại được lợi thế và tái thiết một đợt tấn công mới. Ông cho tiến hành 2 mũi giáp công đánh vào lực lượng của Cthulhu. Mũi đầu tiên sẽ tấn công phế tích Ankirai, nơi tập hợp phần lớn quân Kirachi. Và Rock biết rằng đây sẽ là trận chiến khó khăn nhất. Ông sắp xếp những dũng sĩ đại tộc tinh nhuệ nhất cho trận chiến này, bởi vì chỉ có họ mới có thể chịu đựng một trận chiến dữ dội như thế. Trong khi đại tộc cầm cự trước bầy Kirachi, liên minh sẽ di chuyển xuống bên dưới Ankirai. Họ sẽ không phải đối mặt với bầy côn trùng, nhưng họ sẽ phải chiến đấu với những tay chân hùng mạnh nhất của Cthulhu. Và sau đó, họ sẽ đối mặt với chính tên cổ thần. Sau khi hạ biết bao nhiêu con boss, họ cũng chạm đến mục tiêu cuối cùng. Trước mặt họ là một khối thịt siêu to siêu khổng lồ, với con mắt chà bá lửa đang chuyển động, những chiếc răng gớm ghiếc cùng cái miệng lớn đang há ra, cộng thêm các xúc tu nhầy nhụa sẵn sàng quật chết bất cứ ai. Các chiến binh không may mắn sẽ bị Cthulhu nuốt và rơi vào cái dạ dày đầy axit đốt cháy da thịt của hắn. Bên trong đó, họ còn phải chiến đấu với những cái xúc tu mọc ra từ thành dạ dày. Ở bên ngoài, con mắt của tên Ogod liên tục bắn ra những chùm tia phép thuật vào các anh hùng. Lời thì thầm của Cthulhu len lỏi vào trong tâm trí họ, khiến một vài dũng sĩ phát điên lao vào tấn công đồng đội. Tuy nhiên, với aura của người chơi thì Cthulhu phải chấp nhận thất bại. Rất ít phàm nhân có thể hiểu được tầm quan trọng của chiến thắng tại Ankirai, kể cả các thần long đại diện. Lũ Ogod vốn tồn tại từ trước khi các thần long được sinh ra. Cho nên, ít ai thực sự hiểu được sự nguy hiểm khi thách thức Cthulhu và chiến thắng này huy hoàng đến mức nào. Ngoài ra, đây là một lời cảnh báo dành cho lũ Ogod còn lại. Một khi phạm nhân hợp lực lại với nhau, họ sẽ đủ mạnh mẽ để tiêu diệt chúng. Và ở tập sau, chúng ta sẽ theo dõi sự kiện chính cuối cùng của bản World of Warcraft Classic. Vậy nên, anh em đừng quên like và subscribe cho Maximon để theo dõi video sớm nhất. Ngoài ra, anh em nhớ xem qua series Hearthstone nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.